Xin chào quý vị và các bạn đã tới bản tin Warpath. Trong tuần vừa rồi, chúng ta nhận được rất nhiều tin tức mới nóng hổi và nhận được nhiều sự quan tâm của quý thính giả. Hãy cùng Hatch Game điểm lại một số tin tức nổi bật trong tuần. Mặt trận San Francisco kết thúc. San Francisco đã kết thúc, phần thưởng đã được các chủ liên minh phân phát cho những chiến sĩ dũng cảm và xứng đáng. Không ngoài dự đoán, các máy chủ mới đã giành chiến thắng thuyết phục trước các đại diện của máy chủ cũ ở cả hai chiến trường. Q của S12, GOVK của S18, 24 và G28 đã khiến cho cuộc thánh chiến của S7 kết thúc trong nuối tiếc và tự hào. Trong khi đó, S40 đã dựng được lá cờ của mình trên nóc điện Town Hall. Trang chủ Warpath Việt Nam trên Facebook đã có tin bài và ảnh để bố cáo với thiên hạ biết về chiến thắng này. Nào, hãy cùng nâng ly chúc mừng cho tất cả. Pháo đài trên Moscow đã mở. Không có nhiều kịch tính đến từ các mặt trận Moscow. Không khí tại đó cũng lạnh lẽo không khác gì thời tiết Moscow lúc này. Các chiến trường hầu như vắng bóng tiếng súng đạn, không có nhiều cuộc giao tranh thực sự lớn nổ ra và hầu như các kết quả đã được dự báo từ trước. TO1 và đồng minh của mình vẫn giữ vững phong độ khi kẹp chết CFVK của S21 và G27 của S27 trong safe zone. Để giảm thiểu sự nhàm chán tại đây, TO1 đã đề xuất trận đấu giao hữu với Mars trên tinh thần anh em bạn bè. Kết quả của trận đấu được cho là phần thắng nghiêng về phía S19 khi các căn cứ bên phía TO1 nằm hoàn toàn trong safe zone. Tuy nhiên, có thể với tính chất trận giao hữu, lên trận thua này có thể chấp nhận được vì nó không ảnh hưởng gì tới các phần thưởng cuối cùng của Moscow. FVKZ của S36 thì đã có một pha lật kèo trên Moscow khi không muốn có một kịch bản nhàm chán. Họ đề xuất chọn lại đồng minh, thay vì chiến đấu cho 4v4, họ chọn ở phía có hai đại diện yếu trong bản đồ là BLR của S12 và MM của S16. Phân thành thế cục 3v5 để cho Moscow bớt nhàm chán hơn. Nhìn vào bản đồ trong tuần vừa rồi, chúng ta có thể thấy được rằng dù 3v5 nhưng FVKZ cũng đã gần như kiểm soát cả bản đồ và điện Kremlin cũng sẽ được định đoạt trong thời gian ngắn thôi. Với mặt trận S44 và S45 thì không có gì quá nổi bật. SCP và anh em đã chọn đồng minh bên ngoài máy chủ S45 thay vì cầm súng chiến đấu cho danh dự của máy chủ S45. Trận đấu 2v6 của LVKDA và LVKDO là quá khó. Một phần vì kinh nghiệm chiến đấu của họ chưa nhiều, một phần vì binh lực có hạn và họ vẫn nằm im trong safe zone. Tại mặt trận còn lại, DDS8 cùng đồng đội đã giữ vững được chiến tuyến và hoàn toàn làm chủ zone 2 và các pháo đài. Nếu như không có gì thay đổi thì toàn bộ miếng bánh Moscow sẽ được phân chia sớm thôi. Thông tin phản hồi của DEP. Trong tuần vừa rồi có 3 thông tin phản hồi của DEP được công bố. Nó có thể mang lại những sự thay đổi lớn trong tương lai. Kể từ bản cập nhật 7.1 trở đi, dầu sa mạc dư thừa sẽ được chuyển đổi thành tiền chinh phục. Hãy xem lại video clip của tôi để biết thêm chi tiết về cửa hàng chinh phục nhé. Màn hình Unit Power sẽ được thêm vào trong trò chơi của bản update 7.0, tức là bản cập nhật tiếp theo. Và vấn đề về siêu vũ khí, nhiều người lo ngại nó sẽ gây ra sự mất cân bằng. Tuy nhiên, theo thông tin phản hồi của DEP thì nó có thể là một dạng công nghệ liên minh mới, tương tự như khiên chắn căn cứ và nghĩa vụ phòng vệ mà thôi. Do đó, đừng có quá lo lắng. Bạn có thể follow trang web này của tôi để cập nhật thêm các thông tin mới nhất ở trên Warpath nhé. Bản xem trước cập nhật 7.0. Trong tuần qua, chúng ta cũng đã được chiêm ngưỡng bản xem trước của phiên bản 7.0 trong Warpath. Nó đem đến rất nhiều thứ giá trị và hay ho cho các chỉ huy. Việc học tập các kỹ năng mới cho sĩ quan và thêm các sĩ quan mới sẽ thổi một luồng gió mới cho Warpath. Nếu bạn chưa xem video clip của tôi thì hãy xem lại nó để biết thêm chi tiết nhé. Tôi sẽ công bố một vài video về chủ đề này trong các ngày tới đây, như là chuẩn bị gì cho phiên bản 7.0, lựa chọn kỹ năng và sĩ quan như thế nào ở phiên bản 7.0 và định hướng xây dựng sĩ quan cho người mới ở các máy chủ mới. Hãy đón chờ nó bằng cách subscribe cái channel này của tôi nhé. Máy chủ S52 chuẩn bị khai mở. Tuần vừa rồi Warpath đã mở đến máy chủ thứ 51 tới thành phố số 76 tại thời điểm ghi nhận video clip này. Do đó, máy chủ S52 sẽ sớm được công bố để các chỉ huy bắt đầu sự nghiệp của mình trong vài ngày tới thôi. Theo quan sát cá nhân của tôi, hiện tại thì đã có khá nhiều nhóm ủ ác tuyển binh cho máy chủ S52. Hãy cùng chờ đón xem các biến cố gì sẽ tới với S522 trong tương lai nhé. Phần cuối của clip là màn hỏi và đáp. Bạn Tí Bảnh có hỏi rằng server mới thì đầu tư gói nào là hợp lý? Trả lời cho bạn, với các máy chủ mới, việc chi tiêu phụ thuộc vào ngân sách của bạn trong trò chơi. Nếu bạn có thể đầu tư rất nhiều tiền bạc thì hãy giúp cho liên minh của bạn mạnh mẽ hơn. Còn nếu chỉ có thể đầu tư một chút vào trong trò chơi thì bạn có thể xem xét một số gói hàng như sau. Gói hàng hội kín với giá 15 đô cho một tháng,
Gói hàng này cực kỳ giá trị và nó có thể đem lại hiệu quả cao cho bạn. Gói hàng hợp đồng vũ khí với 10 đô trong một tháng, bạn có thể thêm một hàng chờ nghiên cứu và từ đó có thể tiến xa hơn và nhanh hơn trong trò chơi. Cuối cùng là gói hàng đầu tư 15 đô cho một tuần. Bạn hoàn thành các nhiệm vụ đơn giản để nhận lại được vật phẩm có giá trị, giúp bạn phát triển nhanh trong trò chơi. Và xin lưu ý, các vật phẩm trong video clip này có thể không giống với giai đoạn khởi đầu. Và cuối cùng, hãy cố gắng chiếm lấy ngoại trang căn cứ, tinh thần dâng cao trong 7 ngày với yêu cầu đạt là 2,7 triệu lực chiến nhé. Nó sẽ là ngoại trang giá rẻ nhưng hiệu quả cực tốt cho giai đoạn đầu. Và đừng quên, nếu bạn xác định chơi ở máy chủ đó thì hãy đầu tư lấy anh chàng thủ hộ sự thật. Sự có mặt của anh chàng này sẽ giúp cho cuộc chơi của bạn dễ dàng và vui vẻ hơn rất nhiều. Và cuối cùng, bản tin Warpath đến đây xin là hết. Xin chào và tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn trong các bản tin lần sau. Goodbye.